ok. Xin chào tất cả anh em. Chúc anh em một ngày làm việc thật là hiệu quả, thành công. Rất là nhiều niềm vui nha. Quan trọng nhất là chúc anh em sức khỏe nha. Có sức khỏe là có tất cả rồi. Và cũng xin gửi lời cảm ơn đó anh em trong những thời gian qua đã ủng hộ mình và tin tưởng kênh và ủng hộ mình nha. Hôm nay mình có thêm cái động lực để giới thiệu tới anh em tiếp. Mình review tới anh em một con máy tích 200A của Gia-sích nha. Đó, con máy tích 200A Gia-sích. Con này sử dụng là nguồn 1 pha 220. Cắm ổ cắm hàng bình thường ha anh em. Con này đi công trình thì cũng là ok lắm đó. Rồi con này thì nó sử dụng công nghệ là MOSFET 3 bo. Ở trên nó sẽ gồm là bo công suất, bo giữa là bo diode nắng đầu ra và ở dưới là bo nguồn cao áp ha. Rồi bây giờ mình tiết kiệm thời gian để mình đấu khí và súng kẹp mát vào sẵn rồi, mình mở nguồn cho anh em lên thử luôn nè nha. Ok, bây giờ mình thử tích trước đây. Rồi mình cứ để mức trung bình ở giữa là 100A đây. Ok đây, quá tuyệt vời. Mồi lửa rất là tốt nha anh em nha. Đó, 100A thì cái miếng tôn inox 5 ly này thì chưa đủ đâu, nó chỉ mới bề mặt thôi. Mồi rất tốt nha anh em. Rồi đây mình thử maximum. Đó, anh em nghe cao áp nó đánh sướng không?